các bạn trở lại đến với ZK Channel. Hôm nay ZK sẽ review cho các bạn sự trở lại của một Legendary Switch, Holy Panda X. Holy Panda X là một Switch thiết kế lại gần như là 100% từ đầu, không còn là một Franken Switch. Và Switch này thì được gia công bởi Gateron. Theo quảng cáo thì Holy Panda X vẫn giữ được cái độ tactile tương đối tốt. Bản Holy Panda X này là stem tương đối ngắn. Bạn có thể thấy là khi mà nhấn xuống ấy, thì cái điểm cao nhất của stem nó bằng với cả cái housing. Như cái stem dài của con coffee chip của mình thì khi mà nhấn hết cỡ xuống là vẫn sẽ có một chút nó nhô lên. Con này thì nhà sản xuất bảo đây là pre-loop, nhưng mà khi mà mình mở ra thì thấy nó khô không khốc, không biết nó được loop ở chỗ nào. Nhìn kỹ thì chỉ có thấy một chút ở cái phần lá đồng. Mình không biết đây có phải là cái dry loop hay là gì không. Mình thực sự mình cũng không biết dry loop là cái gì, nhưng mà không biết là nó có được loop thực sự hay không. Nhưng mà với mình thì là không. Thực sự mà nói thì bản stock của Holy Panda X phải gọi là ối giời ơi, nghe cực kỳ sạn và cảm giác bấm nó không được ngon cho lắm. Nhưng mà sau khi mình loop và film xong thì phải công nhận là nó cực kỳ mượt. Có thể nói đây là một trong những con Switch mà mượt nhất mà mình đã từng trải nghiệm cho hệ tactile. Sau khi ngồi nghịch thì mình làm một con Holy Panda này nó holy hơn nữa. Đó là mình Franken nó với cái stem của con coffee chip của mình. Mình thay cái stem dài của con Taxi Coffee, giờ nó thành Coffee Panda. Và kết quả thì là như cà phê Ý. Các bạn thử nghe sound test. Nếu các bạn muốn mình Franken thử nguyên bộ và lên dàn phím alpha thì like và subscribe nhé, để mình có tí động lực làm cái video. Đây là Franken nhé. Franken.